Tại sao gia vị thứ bây giờ mà chỉ cần ra siêu thị tốn vài chục nghìn là mua được, lại từng được coi là quý hơn vàng? Bạn không nghe nhầm đâu, cách đây vài trăm vài nghìn năm, người ta sẵn sàng đánh đổi cả gia tài, gây chiến tranh, thậm chí hy sinh mạng sống chỉ để có được một hũ tiêu, vài thanh quế hay là một nhúm đinh hương. Chúng ta cần phải hiểu bối cảnh lịch sử để thấy tại sao gia vị lại quý đến như vậy. Cách đây cả nghìn năm, gia vị không chỉ là thứ để làm món ăn ngon hơn, nó là biểu tượng của quyền lực, của giàu có, thậm chí là vị thế xã hội. Nếu ngày nay người ta khoe siêu xe hay biệt thự, thì thời Trung Cổ ở châu Âu, việc bạn bày ra một bàn tiệc với thịt bò ướp tiêu đen hay bánh ngọt rắc bột quế là cách để thể hiện sự sang giàu. Nhưng gia vị có sức hút như vậy từ bao giờ? Gia vị có sức hút bởi vì chúng hiếm. Hầu hết những loại gia vị ngon như là tiêu, quế, đinh hương, nhục đậu khấu thì không trồng được ở châu Âu, không mọc ở châu Âu, nơi mà giới quý tộc phát cuồng vì chúng. Chúng đến từ những vùng đất xa xôi như Ấn Độ, Indonesia, Sri Lanka hay là Trung Đông. Muốn có gia vị, bạn phải vượt qua hàng ngàn cây số, qua sa mạc nóng như thiêu, biển cả đầy bão tố, đối mặt với cướp biển, thú dữ và cả những thương nhân trung gian đội giá lên gấp trăm lần. Nói chung, để có một nhúm tiêu ở trên bàn ăn, người ta phải trả giá bằng mồ hôi, nước mắt, đôi khi là cả máu. Và hồi đó, công nghệ bảo quản thực phẩm còn thô sơ, không có tủ lạnh, không có máy hút chân không. Gia vị như muối, tiêu hay gừng không chỉ là món ăn ngon mà còn bảo quản thực phẩm và ngăn thịt thối rữa. Thậm chí khi đồ ăn bắt đầu có mùi thì người ta phải dùng gia vị để che mùi, là món ăn vẫn ăn được. Hơn thế nữa, gia vị còn được coi là thuốc chữa bệnh. Người cổ đại tin rằng tiêu giúp trị đau bụng, quế tăng cường tuần hoàn, đinh hương chữa đau răng. Dù khoa học sau này chứng minh không phải tất cả đều đúng, nhưng niềm tin đó khiến gia vị ngày càng trở nên quý giá. Thậm chí trong một số nghi lễ tôn giáo, gia vị như quế hay là một số gia vị khác được dùng để dâng lên thần linh vì mùi thơm của chúng được coi là mùi thơm của thánh thần. Nói đến gia vị quý hơn vàng, không thể không nhắc đến muối, thứ mà bây giờ rẻ như tro, nhưng cách đây vài ngàn năm, nó là tài sản quốc gia, là vàng trắng của nhân loại. Muối quan trọng đến mức nó không chỉ là gia vị mà còn là nền tảng của các nền văn minh. Tại sao muối lại quý như vậy? Đơn giản thôi, không có muối, con người không sống được. Muối cần thiết để duy trì cân bằng chất lỏng trong cơ thể và nó là cách duy nhất để bảo quản thực phẩm trong thời kỳ không có công nghệ hiện đại. Muốn giữ thịt, cá, rau củ qua mùa đông dài, chỉ có muối mới làm được. Một xã hội không có muối là một xã hội chết đói. Ở La Mã cổ đại, muối quý đến mức người ta trả lương cho lính bằng muối. Từ đó thì có từ salary, tức là lương, bắt nguồn từ từ san, nghĩa là muối trong tiếng Latin. Thậm chí có những con đường được xây dựng chỉ để vận chuyển muối, gọi là Via Salaria, tức con đường muối. Ở châu Phi, người ta dùng những thanh muối rắn để làm tiền tệ, đổi lấy vàng, ngà voi hay nô lệ. Ở Trung Quốc, thuế muối là nguồn thu quan trọng của triều đình và có thời điểm giá muối cao hơn cả giá vàng. Nhưng muối không phải lúc nào cũng dễ kiếm. Ở những vùng gần biển, người ta có thể trưng cất muối hoặc là muối từ nước biển. Nhưng ở những vùng sâu và vùng xa, muối phải được đào từ mỏ hoặc chiết xuất từ nước ngầm, một quá trình tốn công sức khủng khiếp. Các mỏ muối như ở Ba Lan hay Áo trở thành những mỏ vàng thực sự, được bảo vệ nghiêm ngặt như kho báu quốc gia. Một số mỏ muối thậm chí còn có cả nhà nguyện dưới lòng đất, được chạm khắc từ muối, đẹp giống như một kỳ quan. Câu chuyện thú vị về muối xuất hiện ở Venice của nước Ý. Thành phố này giàu lên nhờ buôn bán muối, đến mức họ xây cả cung điện bằng tiền từ muối. Nhưng cũng vì muối mà Venice không ít lần gây chiến với những thành bang khác để tranh giành quyền kiểm soát các mỏ muối. Thậm chí vào thế kỷ thứ 14, khi nguồn cung muối bị gián đoạn, giá muối châu Âu tăng vọt, gây ra lạm phát và bất ổn xã hội. Nói chung, muối không chỉ là gia vị, muối là một yếu tố đã thay đổi lịch sử. Nếu muối là vàng trắng thì tiêu chính là vàng đen. Hồi Trung Cổ, tiêu đen đắt đến mức người ta dùng nó để trả tiền thuê nhà, làm của hồi môn, thậm chí là đếm từng hạt như là đếm tiền xu. Một túi tiêu đen nhỏ có thể mua được cả một con bò và ở một số nơi nó có giá ngang với giá vàng. Tiêu đen có sức hút đặc biệt vì nó đa năng. Không chỉ làm món ăn ngon, tiêu còn được coi là thuốc chữa bệnh. Người thời đó tin rằng tiêu giúp trị đau bụng, tăng cường tiêu hóa, thậm chí là tăng sức mạnh đàn ông. Thêm nữa, tiêu dễ bảo quản, dễ vận chuyển và có thể dùng trong mọi món ăn, từ súp, thịt nướng cho đến bánh ngọt. Nói chung, tiêu là vua của các loại gia vị. Vào thế kỷ thứ 5, khi mà người Visigoth dưới sự dẫn dắt của Alaric tấn công và bao vây thành Rome, để chuộc hòa bình, La Mã đã phải trả một khoản tiền chuộc khổng lồ gồm có vàng, bạc, lụa
và ước tính là hàng trăm cân tiêu. Tiêu đen không chỉ là gia vị mà còn là tài sản chiến lược ngang hàng với vàng bạc. Ngoài muối và tiêu, còn có những gia vị khác cũng quý như vàng, ví dụ như là quế, đinh hương và nhục đậu khấu. Những thứ này không chỉ đắt vì hiếm mà còn gắn liền với những câu chuyện thần thoại khiến giá trị của chúng tăng vọt. Hồi đó thì người châu Âu không biết chính xác gia vị đến từ đâu. Những thương nhân Ả Rập, những người kiểm soát con đường buôn bán gia vị thường kể những câu chuyện hoang đường để tăng giá trị. Họ nói rằng quế được lấy từ tổ của những con chim khổng lồ trên vách núi, chỉ có thể thu hoạch bằng cách dụ chim mang quế về. Hoặc đinh hương chỉ mọc trên những hòn đảo được rồng canh giữ và người thu hoạch phải liều mạng. Những câu chuyện nghe thì bốc phét nhưng lại khiến gia vị trở nên bí ẩn và làm giới quý tộc phát cuồng. Quế ví dụ từng là biểu tượng của sự xa xỉ. Ở Ai Cập cổ đại, người ta dùng quế để ướp xác vì mùi thơm của nó được coi là thánh thần kết nối với thế giới bên kia. Ở châu Âu, quế đắt đến mức chỉ có vua chúa mới dám dùng. Một thanh quế nhỏ có thể đổi được cả một con ngựa tốt. Thậm chí có truyền thuyết nói rằng nữ hoàng Sheba từng tặng vua Solomon hàng tấn quế để thể hiện sự giàu có của mình. Đinh hương và nhục đậu khấu thì còn đắt hơn vì chúng chỉ mọc ở vài hòn đảo nhỏ tại Indonesia, tạm gọi là quần đảo gia vị. Đinh hương với mùi thơm nồng và khả năng khử trùng được dùng để chữa đau răng, làm nước hoa, thậm chí là xua đuổi tà ma. Nhục đậu khấu thì được coi là thần dược với niềm tin rằng nó có thể chữa bệnh dịch hạch, dù thực tế không phải là như vậy. Vì nguồn cung hạn chế, giá của chúng cao ngất ngưởng. Vào thế kỷ 16, một ký nhục đậu khấu ở châu Âu có thể mua được cả một ngôi nhà. Câu chuyện điên rồ là vào giữa thế kỷ 17, khi người Hà Lan đã đổi đảo Manhattan, nơi giờ là trung tâm New York, để lấy đảo Run, một hòn đảo nhỏ xíu ở Indonesia trồng nhục đậu khấu. Hồi đó người Hà Lan nghĩ rằng họ có lãi vì nhục đậu khấu quý hơn nhiều so với một mảnh đất hoang ở tận châu Mỹ xa xôi. Ai ngờ vài trăm năm sau, Manhattan trở thành trung tâm tài chính thế giới. Đúng là lịch sử có những điều không ai ngờ tới. Gia vị vì nó rất quý nên nó xuất hiện một con đường gọi là con đường gia vị, hành trình đưa gia vị từ phương Đông đến phương Tây. Đây không chỉ là con đường thương mại mà còn là con đường của tham vọng, của chiến tranh và khám phá. Nó giống như con đường của dầu mỏ bây giờ. Hồi đó, gia vị đi qua hai tuyến chính, đó là con đường tơ lụa trên biển và con đường tơ lụa trên đất liền. Cả hai đều nguy hiểm chết người. Trên đất liền, thương nhân phải vượt qua sa mạc, qua dãy Himalaya, đối mặt với cướp, thú dữ và thời tiết khắc nghiệt. Trên biển, họ phải đấu với bão tố, cung cướp biển và bệnh thiếu vitamin C. Nhiều người bỏ mạng nhưng phần thưởng thì xứng đáng. Một chuyến hàng gia vị thành công có thể biến một người thương nhân bình thường trở thành một triệu phú trong một đêm. Nhưng con đường gia vị cũng đầy máu và nước mắt. Những thương nhân Ả Rập, những người Venice và sau này là người Bồ Đào Nha, Hà Lan, người Anh đã tranh nhau quyền kiểm soát các tuyến buôn bán. Họ xây pháo đài, chiếm đảo, thậm chí tàn sát những người dân bản địa để độc quyền gia vị. Vào thế kỷ 17, người Hà Lan từng thảm sát gần như toàn bộ người dân đảo Banda để kiểm soát nhục đậu khấu. Chính sự điên cuồng vì gia vị đã dẫn đến kỷ nguyên khám phá. Christopher Columbus khi vượt Đại Tây Dương vào năm 1492 thực ra không hẳn là muốn tìm châu Mỹ. Ông muốn tìm một con đường biển mới để đến với Ấn Độ để mua gia vị rẻ hơn, phá vỡ thế độc quyền của người Ả Rập và người Venice. Dù Columbus không tìm ra gia vị, ông lại mở ra một kỷ nguyên mới. Tương tự là những Vasco da Gama hay là Ferdinand Magellan và nhiều nhà thám hiểm khác cũng bị thúc đẩy bởi cơn khát gia vị. Nói vậy để thấy, gia vị không chỉ là một món hàng, nó là một động lực để thay đổi cả thế giới. Gia vị không chỉ là hàng hóa mà còn là nguyên nhân của chiến tranh. Một ví dụ điển hình là cuộc chiến gia vị Hà Lan-Bồ Đào Nha vào thế kỷ 16-17. Hai nước này đánh nhau tơi bời để kiểm soát những hòn đảo trồng đinh hương và nhục đậu khấu ở Indonesia. Người Hà Lan cuối cùng thắng, nhưng cái giá là hàng ngàn mạng người, hàng chục con tàu và sự tàn phá của nhiều hòn đảo. Họ lập ra công ty Đông Ấn Hà Lan, công ty đầu tiên trên thế giới có cổ phiếu, và dùng nó để độc quyền buôn bán gia vị. Công ty mạnh đến mức có quân đội riêng, tàu chiến và có quyền tuyên chiến với bất kỳ ai dám cản đường. Gia vị cũng ảnh hưởng đến chính trị. Ở Pháp thế kỷ 18, thuế muối cao đến mức người dân nổi dậy, góp phần vào cách mạng Pháp. Ở Ấn Độ, Gandhi từng dẫn đầu cuộc tuần hành muối vào năm 1930 để phản đối thuế muối của thực dân Anh. Nói chung, gia vị không chỉ là niềm vui trên bàn ăn, mà nó là một yếu tố làm rung chuyển cả thế giới. Gia vị từng là vàng, nhưng bây giờ nó không còn là vàng nữa, nó là một thứ bình dân. Có vài lý do để khiến gia vị trở thành một thứ bình dân. Khi người châu Âu chiếm những vùng đất trồng gia vị ở Ấn Độ, Indonesia hay Sri Lanka, họ bắt đầu trồng đại trà. Các đồn điền tiêu, quế, đinh hương mọc lên khắp nơi, làm nguồn cung tăng vọt. Không hiếm thì cũng bớt quý. Hay hiện nay,
Tàu hiện đại hơn, la bàn và bản đồ chính xác hơn, đường biển an toàn hơn. Chi phí vận chuyển gia vị giảm mạnh, vì thế nên giá gia vị cũng hạ nhiệt. Và nhất là khi tủ lạnh, máy hút chân không và những phương pháp bảo quản hiện đại ra đời, vai trò của gia vị trong bảo quản thực phẩm giảm đi. Người ta không còn cần muối hay tiêu để giữ thịt qua mùa đông. Nhu cầu cũng thay đổi, giới quý tộc dần chuyển sang săn lùng những thứ khác như là đường, cà phê, trà, sô-cô-la. Gia vị gần mất đi biểu tượng của mình. Khi thương mại toàn cầu phát triển, gia vị không còn là món hàng độc quyền của một vài quốc gia. Bất kỳ quốc gia nào cũng có thể trồng tiêu, quế ở trong vườn nhà. Đến thế kỷ 19, gia vị trở thành thứ mà ai cũng có thể mua. Nhưng di sản của nó thì vẫn còn. Những thành phố giàu có như là Venice, Amsterdam, Lisbon đều ra đời nhờ gia vị. Những công ty khổng lồ như Đông Ấn Hà Lan cũng bắt đầu từ cơn sốt gia vị. Thậm chí bản đồ thế giới như chúng ta biết ngày hôm nay với châu Mỹ và các tuyến hàng hải cũng được vẽ nên nhờ những chuyến đi tìm gia vị. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này.